Tùng sẽ đào mấy công trình. Xin kính chúc quý khách một năm mới dồi dào sức khỏe, mưa thuận gió hòa, mùa mây vắng đất. Hôm nay Phụ Tùng sẽ đào mấy công trình khai trương. Mời quý khách ghé cửa hàng tham quan, uống ly trà. Thank you. Chúc mừng năm mới hết thảy quý khách hàng. Thank you.